Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 17 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Mặc kệ những lời công kích, Trung Quốc không nao núng đáp trả, chỉ âm thầm điều động một phi đội oanh tạc cơ hùng hậu nhất từ trước đến nay để thăm hỏi Đài Loan, đáp lời Mỹ và các đồng minh. Thậm chí, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc vừa lên tiếng tuyên bố Bắc Kinh bành trướng quân sự là vì hòa bình. Ở một diễn biến khác, đã có nguồn tin tiết lộ máy bay ném bom Nga chính là nguyên nhân 2 tiêm kích Mỹ được triển khai bí ẩn tại Hawaii. Trong lúc đó, Tổng thống Putin nói rằng Nga mới là nước phải quan ngại về các cuộc tập trận quân sự của Mỹ. Trở lại với thỏa thuận hạt nhân Iran, Bộ Ngoại giao Pháp sốt sắng khi Iran lại nâng mức làm giàu uranium. Những thông tin đáng chú ý khác, Hàn Quốc khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược với Tây Ban Nha. Biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 độc hại và lây lan nhanh hơn. Triều Tiên truyền thông chính sách xem rác là kho báu để vực dậy kinh tế. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 17 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Vào hôm thứ Tư ngày 16 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc ông Ngụy Phượng Hòa đã chính thức đại diện cho quân đội Trung Quốc ra tuyên bố. Sau hàng loạt những chỉ trích và tố cáo quyết liệt từ hội nghị bàn tròn bên trời Tây của các nước G7 và NATO dành cho Bắc Kinh. Tờ Nikkei Asia dẫn lời tướng Ngụy Phượng Hòa nhấn mạnh, sự tăng trưởng sức mạnh quân sự của Trung Quốc đối với Đài Loan, Biển Đông hay thậm chí là đối với Tân Cương và Hồng Kông nên được coi là một phần của sự phát triển các lực lượng hòa bình trên thế giới. Điều này hoàn toàn bẻ lại những lời cáo buộc là Bắc Kinh đang duy trì một mối đe dọa có hệ thống trên thế giới từ NATO. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc còn tuyên bố với Mỹ, Nhật Bản và một số các nước láng giềng Đông Nam Á rằng Bắc Kinh sẽ không ngại thẳng thắn khi nói đến Đài Loan, Biển Đông và các lợi ích cốt lõi khác của mình. Ông Ngụy nói thêm rằng dẫu biết các nước đang có mối quan tâm chính đáng đến những vấn đề chưa được xác định, nhưng cho biết lợi ích quốc gia của Trung Quốc phải được tôn trọng và bảo vệ đầy đủ. Đây là những phát ngôn đanh thép mới nhất của ông Ngụy tại Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN Plus được tổ chức trực tuyến do Brunei chủ trì. Cuộc họp quy tụ 18 quốc gia bao gồm 10 thành viên ASEAN, Mỹ, Hàn Quốc, Ấn Độ, Nga, Australia và New Zealand. Những cuộc họp mặt này đã được tổ chức từ năm 2010, nhưng phiên họp hôm thứ Tư ngày 16 tháng 6 đánh dấu lần đầu tiên kể từ khi ông Joe Biden trở thành Tổng thống Hoa Kỳ. Điều đáng chú ý là cuộc họp hôm thứ Tư diễn ra một ngày sau khi Đài Loan báo cáo về cuộc tấn công thẳng vào vùng nhận dạng phòng không hòn đảo của Trung Quốc, với số lượng 28 chiến đấu cơ, oanh tạc cơ, con số lớn nhất từ trước đến nay mà Bắc Kinh từng triển khai. Đây là động thái đánh dấu sự leo thang hành động quân sự mới của Trung Quốc đối với Đài Loan, trong khi chỉ mới tuần trước tại Hội nghị Thượng đỉnh G7, các nền kinh tế tiên tiến cũng đã thúc giục ổn định eo biển Đài Loan và khuyến khích giải quyết hòa bình các vấn đề xuyên eo biển. Ngay sau đó, Washington đã có những phát ngôn và hành động đáp trả. Mỹ và các đồng minh khác cũng đang nỗ lực tiếp tục tăng cường các chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để chống lại sự quyết đoán của Trung Quốc. Chi tiết ra sao FBNC đã cập nhật trong các bản tin khác, mời quý vị đón theo dõi. Trở lại với cuộc họp hôm thứ Tư, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan đối với cộng đồng quốc tế, kêu gọi giải quyết căng thẳng thông qua đối thoại. Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Rajnath Singh cũng nhấn mạnh tầm nhìn của riêng Ấn Độ về một trật tự, tự do, cởi mở và bao trùm ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông Singh cho biết đất nước của ông ủng hộ tự do hàng hải, hàng không và thương mại không bị cản trở trên các tuyến đường thủy quốc tế. Phía Philippines lại đưa ra thông cáo nói rằng một số nước ngoài ASEAN bày tỏ quan ngại về luật bảo vệ bờ biển của Trung Quốc, nhưng tuyên bố không đưa ra chi tiết về các cuộc trao đổi. Trong một bản tin hôm qua phát sóng trên FBNC, chúng tôi đã đưa tin về động thái 3 tiêm kích F-22 của Mỹ đã tiến hành xuất kích một cách bí ẩn từ căn cứ liên quân Hickam, Trân Châu Cảng ở bang Hawaii của Mỹ. Và hôm qua ngày 16 tháng 6, Fox News đã dẫn nguồn một báo cáo từ quân đội Mỹ tiết lộ rằng đây là hành động mà Mỹ triển khai để đáp trả các máy bay ném bom tầm xa đang hiện diện gần Hawaii. Đáng nói, đây chính là khí tài mà Hải quân Nga đã triển khai trong đội hình các cuộc tập trận quân sự cách Hawaii khoảng 300 đến 500 dặm về phía Tây. Báo cáo cho biết các quan chức của Nga gọi cuộc tập trận là lớn nhất ở Thái Bình Dương kể từ thời chiến tranh lạnh. Trước đó, CBS News đã dẫn lời các quan chức quốc phòng Mỹ báo cáo vào hôm thứ Ba ngày 15 tháng 6 rằng máy bay ném bom Nga đã không có dấu hiệu nào cho thấy xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không của Mỹ. Hạm đội Thái Bình Dương và Bộ Quốc phòng của Mỹ đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận từ Fox News. Về phía Nga, truyền thông nước này nhiều ngày trước đã đưa tin về cuộc tập trận với sự tham gia của tối đa 20 tàu chiến mặt nước, tàu ngầm và tàu hỗ trợ. Reuters đưa tin các cuộc tập trận bắt đầu vào ngày 10 tháng 6, bao gồm tàu tuần dương tên lửa Vasa và tàu chống ngầm đô đốc Barnsley. Báo cáo cho biết máy bay ném bom Tu-142MZ cũng tham gia cuộc diễn tập.
Phát ngôn viên Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ, Đại úy Mike Kaska đã nhấn mạnh, Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ đang theo dõi các tàu Nga hoạt động trong vùng biển quốc tế ở Tây Thái Bình Dương. Ngoài việc triển khai 2 tiêm kích F-22, máy bay KC-135 Strike Tanker cũng đã được triển khai. Trong lúc đó, Tổng thống của Nga và Mỹ đã tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh kéo dài 4 tiếng rưỡi tại Geneva, Thụy Sĩ vào thứ Tư ngày 16 tháng 6 để thảo luận về một loạt các vấn đề. Vấn đề về các cuộc tập trận quân sự bị cho là nhạy cảm đã được ông Putin công khai đề cập trong cuộc họp với báo chí sau đó. Cụ thể, ông Putin đã bình luận về căng thẳng quân sự gia tăng giữa Nga với Mỹ và các đồng minh, cũng như những lo ngại của Washington về các hoạt động quân sự của Nga. Chúng tôi tiến hành các cuộc tập trận trên lãnh thổ của chúng tôi, giống như cách mà Hoa Kỳ tiến hành nhiều cuộc tập trận trên lãnh thổ của mình. Nhưng chúng tôi không tham gia vào các cuộc tập trận bằng cách kéo thiết bị quân sự và nhân viên của mình đến biên giới bang của Hoa Kỳ. Thật không may, các đối tác Mỹ của chúng tôi đang làm điều này ngay tại thời điểm này. Do đó, rõ ràng mối quan ngại về tình hình này không nên được bày tỏ từ phía Mỹ, mà là phải từ phía Nga. Ngoài ra, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tuyên bố Nga và Mỹ nhất trí trách nhiệm đặc biệt của họ là đảm bảo sự ổn định chiến lược toàn cầu với tư cách là các cường quốc hạt nhân trên thế giới. Hoa Kỳ và Liên bang Nga chịu trách nhiệm đặc biệt đối với sự ổn định chiến lược trên thế giới, xuất phát từ thực tế rằng họ là hai siêu cường hạt nhân lớn về số lượng đầu đạn hạt nhân, phương tiện tái nhập cũng như vũ khí. Nhất quán với những mục tiêu này, Hoa Kỳ và Nga sẽ bắt tay cùng nhau trong một đối thoại ổn định, chiến lược song phương, tích hợp trong tương lai gần, một sự cân nhắc và mạnh mẽ. Ông Putin và ông Biden đã ký một tuyên bố chung về vấn đề này sau hội nghị thượng đỉnh của họ. Trở lại với thỏa thuận hạt nhân Iran, còn gọi là Kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA. Người phát ngôn của chính phủ Iran Ali Rabi cho biết hôm thứ Ba ngày 15 tháng 6 rằng Iran đã sản xuất khoảng 114 kg uranium được làm giàu cao trong 5 tháng qua. Ngay lập tức vào hôm thứ Tư, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Pháp Engel von der Mus cho biết cần phải sớm đưa ra những quyết định quyết đoán để hồi sinh thỏa thuận hạt nhân Iran vì thời gian sẽ không chờ đợi bất kỳ ai. Bộ Ngoại giao Pháp nói thêm rằng những bất đồng quan trọng vẫn tồn tại trong các cuộc đàm phán để hồi sinh JCPOA. Trước đó cùng ngày, Cơ quan Giám sát Hạt nhân của Liên Hợp Quốc cho biết cần phải đợi chính phủ Iran thành lập mới có thể khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Được biết, Iran sẽ tổ chức bầu cử tổng thống vào thứ Sáu tuần này, ngày 18 tháng 6, và tổng thống mới của nước này sẽ là người chọn lựa nội các của mình vào giữa tháng 8. Vòng đàm phán thứ 6 nhằm khôi phục JCPOA đã được nối lại từ Venice vào thứ Bảy nhưng vẫn chưa có kết quả nào rõ ràng được đưa ra. Cũng trong ngày thứ Tư, ngày 16 tháng 6, theo giờ địa phương, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã phát biểu trước Thượng viện Tây Ban Nha và tuyên bố rằng mối quan hệ Tây Ban Nha-Hàn Quốc là mối quan hệ chiến lược. Trước đó, ông Moon đã gặp Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez tại cung điện Mola để hội đàm song phương, nơi các thỏa thuận giữa hai nước sau đó đã được ký kết. Ông Sanchez và ông Moon đã đề cập đến mối quan hệ song phương sâu rộng, đặc biệt là trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, đồng thời khẳng định rằng cả hai nước có thể mở rộng hợp tác trong các vấn đề năng lượng tái tạo, cơ sở hạ tầng và lương thực bền vững, thông cáo báo chí của chính phủ Tây Ban Nha cho biết. Ông Moon nói với các thượng nghị sĩ Tây Ban Nha, "Chúng tôi đã phát triển tình bạn của mình trong 7 thập kỷ qua và tôi hy vọng chúng ta có thể củng cố sự hợp tác của mình trong tương lai vì sự thịnh vượng ở châu Á và toàn thế giới." Chuyến thăm của ông Moon là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên diễn ra tại Tây Ban Nha kể từ khi đại dịch bùng phát và diễn ra trong khuôn khổ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước được tổ chức vào năm 2020. Trong một thông tin liên quan đến tình hình đại dịch, theo Andy Savic, cựu cố vấn cấp cao của Nhà Trắng về phản ứng Covid vừa cho biết biến thể Delta được phát hiện lần đầu tiên tại Ấn Độ là một chủng độc hại hơn, khiến con người dễ dàng bị phơi nhiễm dẫu tiếp xúc với nguồn lây chỉ trong một thời gian ngắn. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đã dán nhãn biến thể Delta là biến thể cần quan tâm, một chỉ định dành cho các chủng virus mà các nhà khoa học tin rằng dễ lây lan hơn hoặc có thể gây ra bệnh nặng hơn. CDC cho biết biến thể này chiếm khoảng 10% các trường hợp nhiễm coronavirus ở Hoa Kỳ. Savic cho biết biến thể này cung cấp cho mọi người thêm một lý do để tiêm phòng, bởi nếu bạn đã được tiêm phòng, mọi người sẽ rất ít phải lo lắng về vấn đề này. Theo CNN dẫn lời các chuyên gia cho biến thể Delta đang gia tăng nhanh chóng tại Hoa Kỳ và có khả năng gây ra bệnh nặng hơn. Đây cũng là lý do vì sao biến thể này thống trị ở Anh, nơi hơn 90% trường hợp là biến thể Delta. Tin tốt là vaccine dường như có hiệu quả chống lại biến thể. Một nghiên cứu mới của Cơ quan Y tế Công cộng Anh cho thấy vaccine Pfizer-BioNTech có hiệu quả chống phơi nhiễm 96% do biến thể này gây ra sau khi đủ 2 liều tiêm. Ngoài ra, chưa có đủ dữ liệu để chỉ ra hiệu quả của vaccine một liều Johnson & Johnson đối với biến thể Delta.
Nhưng vaccine đã cho thấy nó có thể giúp giảm thiểu các triệu chứng nhiễm bệnh và tử vong khi mọi người bị nhiễm các chủng virus khác. Trong lúc các màn đấu tố chính trị đang sôi sục những công kích qua lại, Trung Quốc và Nga lại vừa thể hiện quyết tâm và sự tin tưởng hợp tác song phương trong lĩnh vực khám phá mặt trăng và không gian sâu hơn. Cục Không gian Quốc gia Trung Quốc CNSA và cơ quan đồng cấp Nga đã cùng công bố lộ trình trạm nghiên cứu mặt trăng quốc tế V1.0 và hướng dẫn đối tác, một lần nữa nhấn mạnh sự cởi mở của họ đối với tất cả các quốc gia, tổ chức quốc tế và đối tác quan tâm tham gia dự án trạm nghiên cứu mặt trăng quốc tế ILRS. Tuyên bố này được đưa ra trong diễn đàn mạng toàn cầu. Lộ trình tạo ra trạm nghiên cứu mặt trăng quốc tế, một phiên họp do CNSA và đối tác Nga là Tập đoàn Không gian Nhà nước Roscosmos tổ chức nhân dịp Hội nghị khám phá không gian toàn cầu năm 2021, CLES 2021 vào thứ Tư ngày 16 tháng 6. Nó cũng diễn ra vào ngày Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden bắt tay trong hội nghị thượng đỉnh của họ ở Geneva. Cục Không gian Trung Quốc CNSA cho biết thêm, Trung Quốc và Nga hoan nghênh các đối tác quốc tế tham gia vào tất cả các giai đoạn của dự án và tất cả các cấp độ phân cấp của mỗi giai đoạn. Trước đó, hai bên đã làm rõ rằng cơ sở này mở cửa cho tất cả các đối tác quốc tế quan tâm đến hợp tác trong một tuyên bố chung được đưa ra vào ngày Vũ trụ Quốc gia của Trung Quốc ngày 24 tháng 4. ILRS là một tập hợp phức hợp các cơ sở nghiên cứu thử nghiệm được tạo ra trên bề mặt và trên quỹ đạo của mặt trăng với sự tham gia tiềm năng của các quốc gia, tổ chức quốc tế và đối tác khác. Nó được thiết kế để thực hiện các hoạt động nghiên cứu đa ngành và đa năng, bao gồm khám phá và sử dụng mặt trăng, quan sát mặt trăng, các thí nghiệm nghiên cứu cơ bản và xác minh công nghệ với khả năng hoạt động lâu dài, không người lái với triển vọng đảm bảo sự hiện diện của con người. Với tiến độ của ILRS, Trung Quốc và Nga sẽ phát hành các phiên bản cập nhật của lộ trình và hướng dẫn đối tác để xác minh các mốc quan trọng của ILRS trong từng giai đoạn và đưa ra các thủ tục cho sự tham gia của các đối tác đúng hạn để đảm bảo tiến độ ổn định của tổng thể. Kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay bằng những hình ảnh tích cực vừa được ghi nhận tại Triều Tiên. Theo Reuters, cùng với việc đóng cửa biên giới chống đại dịch nhằm hạn chế nhập khẩu hàng hóa như nhựa từ Trung Quốc, truyền thông nhà nước Triều Tiên đã mô tả việc tập trung lớn vào việc tái chế như một cách biến rác thành kho báu và xây dựng một nền kinh tế tự chủ hơn. Một đoạn phim ngắn được phát sóng trên truyền hình nhà nước cho thấy một đường lối chính sách rõ ràng ở Triều Tiên khi nhà nước thúc đẩy lợi ích của việc tái chế. Câu chuyện bắt đầu với thông điệp "Kho báu tôi tìm thấy", kể về hành trình thay đổi nhận thức của một nam công nhân. Ban đầu, người đàn ông này thường xuyên càu nhàu về việc vợ anh ta thu gom rác thải nhựa, nhưng sau đó anh ta nhận ra mình có thể sử dụng vật liệu tái chế để làm hàng rào tại nơi làm việc của mình. Quy mô của việc tái chế không rõ ràng, nhưng đó là một thông điệp đang được đẩy mạnh tại Triều Tiên. Theo truyền thông địa phương, có 70 cửa hàng trao đổi đồ tái chế ở thủ đô Bình Nhưỡng, nơi mọi người có thể buôn bán chất thải, có thể tái chế của họ để lấy những thứ như máy tính xách tay hoặc giày dép. Các nhà phân tích cho rằng sự thúc đẩy này được tăng cường nhiều hơn bởi lời kêu gọi của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un về việc phát triển khả năng tự cung tự cấp hơn là về lý do môi trường. Tuy vậy, một số chuyên gia nghi ngờ về mức độ hiệu quả của nó trong dài hạn, cảnh báo rằng theo thời gian, chất lượng của các sản phẩm tái chế sẽ xấu đi trừ khi các nguồn lực mới được đưa vào. Theo Reuters, nền kinh tế Triều Tiên đã bị tàn phá bởi các lệnh trừng phạt quốc tế nhắm vào mục đích ngừng chương trình hạt nhân về việc đóng cửa biên giới nghiêm ngặt để ngăn chặn virus coronavirus. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.